Hello, chúng ta sẽ tiếp tục lịch sử. Thì các vấn đề về xã hội tôi không muốn nói nữa, có nhiều rồi, khuyên cũng nhiều rồi. Còn các đồng chí không nghe, thì có vấn đề gì, có hậu quả gì các đồng chí tự để khỏi mất thời gian thì tôi sẽ chiếu nốt cái bộ phim này. Và chúng ta còn 4 tập nữa, thì chúng ta xem hết rồi chúng ta sẽ tới bộ phim Mùi Cỏ Cháy. Xong rồi chúng ta sẽ nghiên cứu tiếp về lịch sử chiến tranh do các nhà làm phim Việt Nam sản xuất qua các nguồn của các nhà làm phim Việt Nam. Cho mỗi lần tôi đọc mấy tin xã hội mấy công tôi lại bực nhớ hình này. Nói chung nó sẽ ảnh hưởng đến tôi sẽ tự thương chính mình, không tham, không sân, không si, không nổi nóng, không tức giận vô cớ, không chửi bới, không xúc phạm nhục mạ bất cứ ai, thì cứ nghiên cứu lịch sử là chính xác. Còn xã hội thì tạm thời tôi sẽ dùng xem các báo, trên Express, quân đội hay chúng ta, và tin tức trên mạng cũng như tin tức trong nước thì tôi tạm dừng cho đến khi nào tôi dạy xong cái biết lịch sử này. Trong thời gian đó các đồng chí có thể phấn đấu cố gắng hơn. Những lời tôi khuyên và những cái clip trước thì các đồng chí có thể xem lại. Tôi không đọc tin tức trên mạng để đầu óc tôi nó thoải mái. Tôi chơi cờ gì đó, tôi đi trà, tôi chơi điện tử, chơi game, nghe nhạc và thể dục. Họ có thể học hành công nghệ, rồi phỏng vấn sinh viên, nhưng mà tôi sẽ tránh tiếp xúc thông tin trong xã hội để cho tôi khỏi mất công. Bởi vì thứ nhất là tôi cũng cố gắng hết sức rồi, tôi không muốn đọc, nên tạm thời VN thì tôi sẽ xóa khỏi lịch sử. Tôi vẫn còn, cứ để thôi. Quan trọng là mình không nhấn vào được, không xem tin tức trên mạng. Tôi tạm thời sẽ tách bản thân mình ra khỏi thế giới, không có theo dõi tin tức, thì tôi không nạp những thông tin tiêu cực vào đó. Khi không có thông tin tiêu cực vào đầu thì tôi sẽ không có cái gì để tích cực. Nếu chỉ toàn tin tích cực thì tôi sẽ vui vẻ rồi. Nếu mà nạp không tích vào đầu nhiều quá không tốt, tôi sẽ hạn chế đọc báo, để xem thời sự, hạn chế nghe đài, không quan tâm thế giới đang diễn ra cái gì, tập trung vào sử đó, rồi nghiên cứu công nghệ, sáng tạo những công nghệ mới giúp cho cuộc đời. Thì có những cái tri thức nó đúng đắn để dạy cho là người. Còn những cái này thì nó quá thường nhật rồi, ngày nào cũng tin tức đọc nạp vào đầu của mình, tôi không quan tâm nữa. Thì đến khi nào tôi dạy xong tôi biết lịch sử là gì không. Còn vấn đề về gia đình thì nói chung cũng không quan tâm, dòng họ tôi cũng không quan tâm. Nói chung thì ai thì cũng đã tự lo bản thân mình, đừng có gây phiền người khác rồi. Và tôi sẽ cho nên tin Triều Tiên thế nào, tin Trung Quốc thế nào thì tôi không. Tôi chỉ nói một điều là nếu năm nay tôi không ra được Hà Nội thì đất nước có vấn đề gì các đồng chí tự. Tôi nói thế này, tôi không giải thích nữa. Nên trong năm nay bắt buộc tôi phải ra, tôi có việc rồi thôi. Thì chúng ta sẽ tiếp tục nghiên cứu về chiến tranh. Còn vấn đề pin thì tôi cũng không nói nhiều từ các đồng chí. U.S. government because the Hawks War was saying Tet was North Vietnam's last gasp. It was their last shot at winning the war, and they failed. We beat them, and that's the end of them. And we said, after all these years of war, if that's what they're able to do, we ought to learn some lesson about their commitment
to this war as well, and the cost to us. On March 10th, the New York Times reported that the Army was requesting 206,000 additional troops for Vietnam. But if the United States had been winning the war, many Americans asked, if Tet had in fact been a disaster for the enemy, why were still more men needed? More and more members of the president's own party now felt free to express their doubts. Our enemy has finally shattered the mask of official illusion, Senator Robert Kennedy said. Unable to defeat him or break his will, we must actively seek a peaceful settlement. Walter Cronkite, the respected anchor of the CBS Evening News, had come home from covering the Tet Offensive, convinced victory was no longer possible. We've been too often disappointed by the optimism of the American leaders, both in Vietnam and Washington, to have faith any longer in the silver linings they find in the darkest clouds. To say that we are closer to victory today is to believe, in the face of the evidence, the optimists who have been wrong in the past. To suggest we are on the edge of defeat is to yield to unreasonable pessimism. To say that we are mired in stalemate seems the only realistic, if unsatisfactory, conclusion. But it is increasingly clear to this report that the only rational way out then will be to negotiate, not as victors, but as an honorable people who lived up to their pledge to defend democracy and did the best they could. This is Walter Cronkite. Good night. In 1966 and 67 and again in 68, most recently we hear the same hollow claims of progress and of advance toward victory. The fact is, however, as we know from events of recent weeks, events which one is almost saddened to report, that the enemy has become bolder than ever. On the evening of March 12th, President Johnson watched the returns come in from the New Hampshire Democratic presidential primary, where he was facing an unexpected challenge. The most recent poll had suggested he would beat Eugene McCarthy 2-1, but Johnson won just 49.6% of the vote against 41.9% for his opponent, even though most of those who voted against the president actually wanted him to prosecute the war more vigorously. Johnson knew he was in trouble, and there was more to come. I do not run for the presidency merely to oppose any man. Just 4 days after the New Hampshire primary, Robert F. Kennedy declared his candidacy for the presidency, and polls suggested he was more popular than Lyndon Johnson. About what must be done, I run because it is now unmistakably clear that we can change these disastrous, divisive policies only by changing the men who are now making them. I think what we've got to do, too, is get out of the posture of just being the war candidate that McCarthy has put us in, and Bobby's putting us in, the kids are putting us in, and the papers are putting us in. We've got to come up with something. What it is, we're out to win, but we're not out to win the war. We're out to win the peace. That's what we get. But our slogan is very well, win the peace with honor. But we've got to have something new and fresh that goes in there, along with the statement that we're going to win. Right. But we have to be very careful what it is we say we're going to win. That's right. They think, well, hell, that means we're just pouring men in until we win militarily. And that isn't what we're after, really. We're not going to get there, but we can neutralize the country the way it won't follow if we can come up with something. On March 26th, the Wise Men, a group of veteran Cold Warriors who had earlier urged the president to hold steady in Vietnam, now advised him to change course.
Dean Acheson, Harry Truman's Secretary of State, spoke for the majority. We can no longer do the job we set out to do in the time we have left, he said, and we must begin to take steps to disengage. The President agreed to send just 13,500 more troops, not the 206,000 the generals had requested, and decided to recall William Westmoreland to Washington as Chief of Staff of the Army, replacing him with his Deputy General Creighton W. Abrams. His face was a mask of exhaustion and defeat. It was very sad to see him. He was broken by it. On March 30th, Gallup reported that 63% of the public disapproved of Johnson's handling of the war, the lowest point of this presidency. The following evening, March 31st, 1968, the President asked for time on all three networks. Good evening, my fellow Americans. Tonight I want to speak to you of peace in Vietnam and Southeast Asia. Johnson announced that he had decided to stop bombing the densely populated areas around Hanoi and Haiphong, in the hope that North Vietnam would finally be willing to come to the negotiating table. Only the southern half of the country, staging areas north of the DMZ, would continue to be targeted. Then he stunned the country and the world. I do not believe that I should devote an hour or a day of my time to any personal partisan causes or to any duties other than the awesome duties of this office, the presidency of your country. Accordingly, I shall not seek, and I will not accept the nomination of my party for another term as your president. I landed in California, take a plane from California to Boston, and I'm feeling good because I survived and fought for my country. And I got off the plane and loaded, and I stepped out there, and I'm just happy to be home. And I had my uniform on, and walked out to the curb, and the cabs just kept going by me, and there was a state trooper that was standing there. And I didn't realize what was happening. And then he stepped in the street and he stopped the cab and he said, "You have to take this man. You have to take this soldier." And the driver looked over at me and he said, "I don't want to go to Roxbury. They don't see me as a soldier. They see me as a nigga. And I live in Roxbury." I'm thinking, I'm a Marine. I fought for my country 13 months in combat zone. And I can't get a cab and get home. I have some very sad news for all of you, and I think sad news for all of our fellow citizens and people who love peace all over the world. And that is that Martin Luther King was shot and was killed tonight. In this difficult day, in this difficult time for the United States, it's perhaps well to ask what kind of a nation we are and what direction we want to move in. Over the next week, African Americans, grieving, frustrated, angry, poured into the streets of more than 100 towns and cities, including New York and Oakland, Newark and Nashville, Chicago and Cincinnati and Baltimore, and in Washington, D.C., where fires came within 2 blocks of the White House. When they killed Dr. King, they just opened up the eyes of a lot of black people who were afraid to pick up guns. Now they will pick up those guns.
we're living in a sick world. This racist society in which we live is that really pulls the trigger. Violence breeds violence, repression breeds retaliation, and only a cleansing of our whole society can remove this sickness from our souls. Tens of thousands of National Guardsmen, regular Army troops, and the Marines, including Roger Harris's stateside unit, were ordered to patrol American streets. And I was ready to go. Until I saw what they were giving out. I thought they were going to give us billy clubs. I thought we were going to stand in front of buildings, and protect, businesses. And they were passing out flak jackets, helmets, M16s with live ammunition. The same things we had in Vietnam. And when I saw that, I said, I'm not going. I'm not going. I said, I got family in Washington, D.C. And my company commander said, get on the truck, you mean? I said, I'm not going. I didn't make sergeant because I refused to go. 46 Americans died. 2,600 were injured. 20,000 were arrested. Later that same month, anti-war students seized several buildings at Columbia University in Manhattan. The occupation lasted a week, the first time in American history that students forced a major university to shut down. Policemen eventually drove the demonstrators out of the buildings and sent more than 100 students to the hospital. The United States now appeared to be more divided than at any time since the Civil War. That spring, protesters also took to the streets of London, Paris, Berlin, Prague, Rio, Jakarta. The world seemed to be coming apart. President Johnson's partial bombing halt had had the desired effect. Hanoi agreed for the first time to talk with Washington. Negotiators began meeting at the Hotel Majestic in Paris. But the communists had now adopted an... Paris đó. Paris. Nên xem cái này học lịch sử thú vị hơn là đọc sách giáo khoa. Đây là những cái hình ảnh về hội nghị Paris, những cái hiệp định, hiệp thương của chung các nước với nhau chấm dứt chiến tranh tại Việt Nam. Rồi một số cái hình như cô này là cô gì đó nổi tiếng lắm, gì đó vân vân. Nguyễn Thị Bình, Paris. Số cái hình ảnh Paris. Nhớ lại xem, đọc thêm trên Wikipedia. Đây là bản nguyên văn Lý Thở. Tôi sẽ không mua xâm nạp bất cứ một cái tin tức tiêu cực nào vào người. Có nạp thì tôi nạp mấy cái tin tích cực, tin là cho tôi vui vẻ. Không nạp này, cái đầu óc tâm hồn tôi nó không. Rồi nghiên cứu lịch sử xong cái tôn giáo, nghe giảng kinh, giảng đạo. Tôn giáo ở đây nhiều tôn giáo, không chỉ riêng Phật giáo, Thiên Chúa, Đạo Đại, Tin Lành, nói chung là cái gì hay nhất của tôn giáo. Cho tâm hồn tôi nó được bình yên lại.
không suy nghĩ nữa, không lo lắng nữa thì mới sống lâu được. Cái cứ suốt ngày chửi mắng mắng rồi tức giận rồi chửi lung tung thì nó sẽ làm cho đầu óc nó căng thẳng, mình gọi là sân tức là tức giận, tôi sẽ không nạp bất cứ cái gì vào đầu. Tôi nghĩ thế là đủ rồi. Tôi sẽ cố gắng nghiên cứu sâu hơn những cái mà tôi chưa từng nghiên cứu. Rồi nghe nhạc, ngồi thiền, xem phim, chơi điện tử, chơi game, cái đầu óc nó thoải mái. Thì đây là một số cái là khi nào mà các bạn nào mà tôi cần nhấn mạnh tôi sẽ dừng lại. Thì đây chúng ta đã xem gần hết tập 6 rồi, chỉ còn tầm khoảng 10 mấy phút nữa là xong. Sau tập này hãy nghỉ ngơi ta sang tập 7. Hôm nay chúng ta có thể coi được có thể ít nhất là tập 8. Thì hôm nay cũng đang là ngày quốc tế lao động, rồi ngày mai các đồng chí nghỉ thêm một ngày, có những người nghỉ đến ngày thứ 3, ngày thứ 4 mới rồi đi làm. Thì đây đang chơi trong thời gian nghỉ lễ, tôi chỉ khuyên đồng chí là chơi nghỉ lễ vui, an toàn, tiết kiệm, chứ không phải để đốt hết tiền đi chơi rồi sau đấy rồi lại về ăn mì tôm cả tháng này mà, hoặc là tắm tiết thế nào để chết người, hỏi hỏa hoạn rồi chết người mất vui. Chúng ta xem tiếp, xem nước Mỹ thất bại ở chiến tranh Việt Nam. New double policy. They called it talking while fighting while talking. On May 5th, they launched another offensive that Lays One hoped would somehow achieve what the Tet Offensive had not. The enemy hit 119 targets in what came to be called Mini-Tet. There was new fighting in the streets of Saigon. Half the city was now leveled. But the Viet Cong and the North Vietnamese army failed again. They were still no closer to overthrowing the South Vietnamese government, and they had suffered some 36,000 more casualties. For the United States, May of 1968 proved the bloodiest month of the Vietnam War. 2,416 Americans lost their lives in places whose names Americans back home would have a hard time remembering. Dai Do, Phu Long, Cam Duc, Cho Long, and the Plain of Reeds. A total military victory is not within sight and is not around the corner. That in fact is probably beyond our grasp. For a time that spring, it looked as if Robert Kennedy might win the Democratic nomination for president. He pledged to bring the war to an end and seemed to embody the hope of bridging the growing gulf between black and white Americans. But in June, after defeating Eugene McCarthy in the California primary, he too was assassinated. Đây là một trong những hệ quả mà cái vũ khí được buôn bán tự do ở Mỹ. Buôn bán vũ khí tự do này ta có thể sử dụng để ám sát, để khủng bố, để giết người. Đây là một trong những cái tác hại. Tôi không hiểu tại sao chính quyền Mỹ lại cho cái điều luật này. Các bạn muốn thúc đẩy ngành sản xuất vũ khí phát triển. Các bạn.
People were stunned. People were scared. The people we look up to were being taken away from us. It definitely put those of us who were heading off on our own on a path that felt uncertain. When Martin Luther King was assassinated and Bobby Kennedy was assassinated, they made a big, huge deal about that. And they said that was part of the struggle of the American people against their government, and that there were riots in the streets. And the camp commander actually told us, you can kill 10 of us to 1 of you, but your people will turn against this. And we will be here for 10 years or 20 years or 30 years, as long as it takes. Unless you kill every one of us, we're going to win this war. And on July the 4th, we recognized it was July the 4th. And they would not let us sing patriotic songs. Sometimes we would softly sing at night. We understood that despite different backgrounds, different socioeconomic backgrounds, different races, different religions, we were Americans. The American people would be choosing new leadership that fall. And everyone seemed to agree, a British correspondent wrote, that whoever captures the presidency this November will be obliged to end the conflict within a matter of months. How this is to be done or what concessions are to be made is very much a matter of detail. Before those details were finally worked out, almost 7 more years would pass, 27,184 more Americans, and hundreds of thousands more Laotians, Cambodians, and Vietnamese, North and South, would have to die. Major support for the Vietnam War was provided by members of the Better Angels Society, including Jonathan and Jeannie LeBaron. Thì hết tập 6 đến tập 7. Còn thời gian chúng ta xem luôn. Diane and Hal Bryant, Amy and David England, John and Catherine Dent, the Fullerton Family Charitable Fund, the Montrone family, Linda and Stuart Resnick, the Perry and Donna Golkin Family Foundation, the Lynch Foundation, the Roger and Rosemary Enrico Foundation, and by these additional funders. Major funding was also provided by David H. Coker, the Blavatnik Family Foundation, the Park Foundation, the National Endowment for the Humanities, the Pew Charitable Trusts, the John S. and James L. Knight Foundation, the Andrew W. Mellon Foundation, the Arthur Vining Davis Foundations, the Ford Foundation Just Films, by the Corporation for Public Broadcasting, and by viewers like you. Thank you. Bank of America proudly sponsors the PBS documentary event, The Vietnam War, because we believe with perspective comes understanding. Nói thêm thì hôm qua tôi về tôi nằm ngủ một giấc tới sáng, không có thuốc mê gì cả, còn ngon. Đây là tác dụng của việc tập thể dục. Mặc dù đau đầu nhưng mà uống viên sủi, đổ than, viên dầu đỡ dầu lên rất là tốt. Khi các cụ già muốn sống lâu thì cứ thay dầu,
có đau đầu, đau cảm, rồi nhức chân tay, rồi ói mửa, say tàu xe, chóng mặt, côn trùng cắn, cảm ho, ngạt mũi, đau bụng thì cứ thay dầu là hết. Thay dầu nó vừa rẻ mà vừa dầu Phật Linh hoặc là dầu Trường Sơn. Dầu Trường Sơn, cái dầu màu xanh xanh á, hay còn gọi là dầu thiên thảo, dầu miên gì đó, mua về tha vô dầu gió. Hoặc là dầu này này, cái này cũng rất là tốt, nóng rất là tốt. Tôi tha vào tôi uống thêm viên sủi là tự nhiên hết đau đầu luôn, không? Cái sáng rồi đi. Chung là sống một cuộc đời cho nó hạnh phúc. Hạnh phúc ở đây là do mình tạo ra, không phải do người khác mang lại. Chính như vậy. Thì Thích Nhất Hạnh có rất nhiều chủ đề về hạnh phúc. Của đây thì ta nghe cái pháp thoại của thầy để chúng ta giải thoát. Ta xem tin tức trên mạng quá nhiều, tin tiêu cực quá nhiều, ta đến lúc chúng ta phải bớt nạp cái tiêu cực về xã hội ra. Ta chọn lọc thông tin làm sao chúng ta muốn cái mà cần. Cái đầu con người chứ không phải là một cái bộ máy trí tuệ nhân tạo mà cái gì nó cũng học. Ta phải học những cái ta cần, chọn lọc, không học tất cả mọi thứ. Người nào mà tham muốn biết tất cả mọi thứ thì người đấy chỉ có bị điên và chết sớm. Không tham, ta chỉ còn cái chúng ta sẽ tìm về tôn giáo rồi có mỗi người có một đức tin Chúa, Phật, theo đà tin làm gì đó. Có nhiều tôn giáo nhưng mà tôn giáo này nó tự hướng rất tốt đẹp của xã hội với trong thiện nguyện. Nhưng mà nói về tôn giáo lớn nhất trên hành tinh này thì chính là Phật giáo. Phật giáo là tôn giáo lớn nhất và có số tín đồ tăng ni Phật tử nhiều nhất. Số lượng quốc gia theo Phật giáo cũng đông nhất. Nên là Phật giáo hiện tại là tôn giáo lớn nhất trên hành tinh này. Thì chúng ta sẽ nghiên cứu tôn giáo để chúng ta hiểu thêm một cái khía cạnh khác về cuộc đời qua cái lăng kính nhà sư, nhà tu hành và những người đã đắc đạo, người đã bậc cao tăng, chứ không phải những người mà mới tu. Hôm nay nghe thì nghe được thiền sư Thích Nhất Hạnh hoặc là thiền sư Thích Hợp Thị, tôi sẽ nghe những cái vị gọi là đạt đạo thôi. Thì Thích Nhất Hạnh và Thích Thanh Từ là hai người có công lớn nhất trong Phật giáo hiện đại Việt Nam. Thầy này là thầy xây nên rất nhiều thiền viện trên cả nước, thiền viện. Còn thầy Thích Nhất Hạnh thì lại hoạt động Tây nhiều. Thì tôi sẽ tìm đọc sách, nghe giảng pháp kinh của hai vị này. Ngoài ra còn thế giới còn thầy khác như là Đạt Lai Lạt Ma, Đạt Lai Lạt Ma của ở bên Việt Nam cũng là một người lãnh đạo tôn giáo có vị trí rất là cao, đã đứng đầu thế giới hiện đại. Đạt Lai Lạt Ma, Tenzin Gyatso, vị này là Đạt Lai Lạt Ma thứ 14. Tenzin Gyatso thì ai đắc đạo rồi còn ai nữa nhỉ? Có rất nhiều người có trí tuệ tôn giáo thì tôi sẽ tìm hướng về họ. Còn mấy ông mới tu mà cứ lên Facebook, lên YouTube giảng đạo thì thôi, không có nghiên cứu. Thư viện Diệu Pháp Âm cũng rất là hay, đây rất nhiều bộ kinh rất là hay. Thư viện Hoa Sen, những cái trang Phật giáo cũng rất nhiều tài liệu hay. Thì chúng ta cùng nghiên cứu hai cái trang này, nghiên cứu về tôn giáo. Chứ chờ 60 tuổi đi tu thì nó muộn mất. Bây giờ chúng ta tu sớm, người ta gọi là tu cho mình, học cho mình, tu tâm những cái mà tốt cho mình. Còn ăn mặc tiêu xài là cho người khác, cho xã hội.
tôi sẽ nghiên cứu sau cái này. Lâu rồi tôi không trở lại với kinh Phật. Ngồi thiền thì hôm qua tôi mới ngồi xong 130 nhịp thở, thì cũng được tầm 3-4 phút gì đó, tĩnh tâm cũng tốt. Tránh xa những cái cơm áo gạo tiền, danh lợi, chiến tranh, rồi mâu thuẫn, xung đột dân tộc, đó nhiều xong nghiên cứu sâu rồi. Thì tôi nghĩ lịch sử tôn giáo này chắc cũng phải tôi nghiên cứu được còn lâu đấy, còn 2-3 năm thì đâu. Vừa học cái này vừa học ngoại ngữ. Tôi sẽ học ngoại lịch sử. Còn kiến thức khác thì tôi nghĩ là tôi đủ rồi, đủ xài, không tham. Tiền không tham mà kiến thức cũng không tham. Tham cái gì cũng sẽ chết. Tham kiến thức thì sẽ nổ não, nghĩ nhiều đau đầu. Bây giờ là vấn đề là sao xả nó ra hết, cho hết kiến thức trong đầu tôi cho cả thiên, không nạp mình. Bây giờ là lúc xả sạch toàn bộ, để đầu óc nó thoải mái, nó không bị xung đột tư tưởng, không có kiến thức trong đầu thì sẽ không có xung đột. Giống như một thầy mù chữ, khi đã mù chữ rồi nó không biết đọc, không biết viết, không biết nghe, không có thì sẽ không biết thế nào là tức giận, buồn, khổ, không gì cả, không là không có gì cả trong đầu, xả hết ra. Trên học Phật mà mấy ông cứ cố nạp cho nhiều vô là chỉ có điên thôi. Còn vấn đề của tôi là tôi xả hết rồi, không kiến thức cũng không, mọi thứ đây là không đau khổ mà cũng chả hạnh phúc. Nó mới có gọi là gì, tự tại. Cái chữ tự tại trong Phật giáo nó là chính là một cái khái niệm là ung dung, thảnh thơi, làm chủ bản thân và không bị. Nó cũng chính là một cái gọi là tự do. Quán tự tại Bồ Tát, quán tự tại. Thế gian muốn giỏi, muốn thông minh, muốn đỉnh cao xã hội, muốn là học rộng hiểu nhiều. Còn tôi thì ngược lại, tôi không muốn cái thứ đó. Tôi muốn mình là tự do, ung dung, thới, tâm hồn nó đẹp, nó không bám bụi trần. Thích một cái tâm hồn này không? Nhìn tranh nó là đẹp, Bồ Tát nên quán tự tại Bồ Tát. Tôi có cái hình quán tự tại Bồ Tát rồi. Trong người, con người cho nó là khá tự do, rất là đẹp. Việt Nam mình thì chùa chiền rất là đẹp. Có mua ngôi chùa lớn nhất, lâu đời nhất, chính là chùa Một Cột. Chùa này kiến trúc cũng khá là độc đáo. Nó chỉ có một cái cột duy nhất, còn lại dựng cái chùa lên trên, cũng giống như một cái đóa hoa sen trong một cái ao ngọc, ao lành. Thì rất là bình yên, rất là. Tôi thích cái sự cổ kính, cổ truyền của đồng bằng Bắc Bộ. Nó làm cho tôi nó thoải mái. Tôi xin đọc một ca khúc để cho các bạn nghe về cái vấn đề này. Ca khúc Giấc mơ trưa của Thùy Chi. Trong ca khúc này nó có cái tiếng cuối cùng là một tiếng chuông chùa, rồi nó chuông to. Chúng ta sẽ cùng nghe và giấc mơ trưa của Thùy Chi. Một tiếng chuông chùa. Ta sẽ một tiếng chuông chùa. Tôi cũng muốn đi tu lắm, nhưng mà khi nào cha mẹ chết rồi tôi mới đi tu, đúng không? Ta còn cha không? Khi nào mà cha mẹ chết hết rồi
Khi nào thuận lợi tôi sẽ xuất ra đi cây. Không kiếm tiền, không yêu đương, ngày ngày bạn đi kinh sách, sách vở, kinh sách, học chữ Hán, ngồi thiền, bánh chua, mì tô và tưới cây trồng rau, ăn chay, ăn tưởng thoải mái là nhiều khi nó làm cái bệnh của tôi nó sẽ bớt đi, bớt trải nghiệm ban đầu nó sẽ đi ngủ đi. Sống với xã hội này cũng mệt mỏi, đúng rồi đấy. Chúa
kết bài là một tiếng chuông chùa. Đang thì nói về tiếng chuông chùa thì tiếng chuông chùa thì tiếng chuông chùa có thể xua đuổi được ma quỷ, xua đuổi được an hồn, xua đuổi được những cái tiêu cực. Nói về mặt khoa học thì nó một dạng âm thanh này có tần số là khá là có thể xua đuổi được những cái âm thanh có tần số thấp, làm cho con người nó bình yên lại, nó tĩnh lại. Thì về phép thiền á, có thể là thiền theo nhịp thở, thiền theo tiếng kênh, thiền theo bước chân, cũng có thể thiền một tiếng chuông. Thì tôi sẽ bật cho các đồng chí nghe tiếng chuông trong vòng mấy phút, thì cho các đồng chí nó tĩnh tâm lại, thì óc nó không còn suy nghĩ. Tiếng chuông chùa có thể ngồi thiền, đây là cái này là hơn cả 3 phút, cái này là hơn tiếng, thì tôi sẽ cho đồng chí nghe 30 giây một tiếng chuông, thì tôi sẽ cho đồng chí 3 tiếng, đồng chí nó tĩnh tâm. Chuông nghe đây, nghe mấy tiếng đó thể nào. Mẹ có ma trong người nên không muốn nghe chuông đâu, bình thường. La một tập, nghe chuông không có nhầm, nghe đúng 13 tiếng chuông rồi. Tôi là người nghe đúng 13 tiếng đó.
Đã là 13 tiếng chuông. Nghe nó làm cho mình bình yên lại. Rồi chúng ta dừng video ở đây. Còn nữa. Rồi,